Rồi, hello, xin chào tất cả các bạn nha. Thì hôm nay An là quay lại với các bạn trong một video clip mới. Thì video clip ngày hôm nay An cũng xin chia sẻ về một cái thông tin mà An cũng đọc và tham khảo được trên internet thôi. Đó là một câu chuyện có thật được kể lại và An coi lại trên các trang báo. Và thực sự cái nội dung An chia sẻ ngày hôm nay trong video clip này không phải là nội dung thuộc quyền sở hữu của An. Thì hôm nay cái nội dung An xin chia sẻ đó chính là cái chuyện mà ma có thật, ma gọi đồ ăn và đọc truyện cho các bạn nghe. Thì cái chuyện có thật này á, là chính phủ Hồng Kông thừa nhận là cái cửa hàng này đã từng bị một cái căn nhà nọ điện thoại đặt đồ ăn. Và cụ thể như thế nào An xin chia sẻ chi tiết trong cả video clip này. Thì vào tháng 12 năm 1989, tại nhà hàng Triều Dũng Ký, phía bắc khu Tân Giới, một nhà hàng chuyên bán những đồ ăn đặc trưng Hồng Kông như bánh trứng, bánh bao, mì, bún, trứng cuộn kèm bánh mì nướng. Khách hàng gần đó có thể gọi đặt món và nhân viên nhà hàng sẽ mang đồ ăn đến tận nơi. Vào thời điểm những năm đó thì Hồng Kông chưa phát triển như bây giờ. Xung quanh khu vực đa phần chỉ là những nhà bình dân bình thường, xen kẽ rất ít biệt thự. Ngày hôm đó, phục vụ quán nhận được một cuộc gọi đặt các món dành cho 4 người, bao gồm cơm rang trứng, bún xào bò và một số món ăn khác. Giao tới một địa chỉ ở khu phía tây biệt thự Hỷ Tú Hoa Viện. Nhân viên quán cơm để nhanh chóng chuẩn bị đồ ăn và tới địa chỉ được thông báo trên điện thoại. Khi tới nơi, nhân viên đã bấm chuông gọi cửa nhưng không thấy ai ra. Đợi được khoảng một lúc, anh gõ cửa và nói lớn: "Tôi tới giao đồ ăn." Cửa lập tức mở ra và nhưng rất là hẹp, và tiền từ sau cửa được đưa ra. Mặc dù cảm thấy rất là kỳ quái, nhưng mà cái anh nhân viên này vẫn giao đồ và đi về quán và nộp lại tiền. Đến tối thì cái người chủ quán này mới kiểm kê doanh thu trong một ngày thì phát hiện trong cái đống tiền có một số tiền là tiền âm phủ. Thì cái anh chủ này cũng rất là khó chịu và cũng rất là bực mình, nên triệu tập các anh nhân viên lại hỏi. Tuy nhiên không ai biết chuyện gì đã xảy ra. Sau đó suy xét kỹ thì nếu nhân viên cũng muốn ăn cắp thì có lẽ cũng đã bỏ trốn rồi, chứ không làm cái việc kỳ quái đó, nên ông cũng bỏ qua một bên. Nhưng ngày hôm sau, quán cũng lại nhận được một cuộc điện thoại đặt đồ ăn cũng chính từ cái địa chỉ đó, và anh nhân viên cũng tới giao đồ ăn y chang như ngày hôm trước và cũng được nhận tiền qua một cái phương thức thanh toán y chang như ngày hôm trước luôn. Thì đến tối, ông chủ lại vô cùng tức giận khi mở ra trong cái đống tiền doanh thu của một ngày thì vẫn nhận trong đó có một số tờ giấy là tiền âm phủ. Thì cái người chủ này mới căn dặn là nếu á, ngày mai mà có nhận được một cuộc gọi đặt đồ ăn từ cái địa chỉ đó thì hãy để chính ông là người sẽ đi giao trực tiếp. Và cũng quả nhiên thì cái ngày hôm sau, quán lại nhận được một đơn hàng là món bò nè và thịt lợn nướng. Lần này ông chủ đích thân đi giao tới địa chỉ được thông báo trên cái cuộc điện thoại đó, cũng vẫn gõ cửa để lại đồ ăn và nhận tiền qua khe hẹp. Khi ấy ông chủ cũng lấy làm lạ và cố gắng xem đằng sau cái khe cửa đang trả tiền là ai. Tuy nhiên ông không thể nào thấy được mặt. Dù vậy ông vẫn không mấy bận tâm và xác định là tiền thật, nên ông bỏ vào túi và quay trở về. Và khi về, ông bỏ cái số tiền mà hồi nãy mới vừa nhận được từ khách hàng sang một cái góc nọ, một cái nơi cái riêng. Thì quả nhiên đêm đó khi mà cái ông chủ này ông mở ra thì ở bên trong vẫn là cái tiền âm phủ. Thì ông chủ này ông mới lật đật đi khai báo với cảnh sát. Thì sau khi nhận được thông báo, cảnh sát nó nhanh chóng đi tới cái địa chỉ làm rõ sự việc. Sau khi gọi cửa mà không thấy tín hiệu phản hồi
Từ bên trong, cảnh sát đã phá cửa và xông vào. Họ bất ngờ khi phát hiện ra bên trong là 4 cái thi thể xác định là đã nằm ở đây nhiều ngày trước đó. Ngay lập tức, cảnh sát đã phong tỏa hiện trường, điều tra và tiến hành lấy thông tin từ hàng xóm xung quanh. Họ cho biết không ai có biết có người chết trong căn hộ này. Những cái ngày gần đây, họ vẫn nghe được tiếng chơi mặt trượt phát ra từ bên trong căn hộ, mặc dù không nghe tiếng người cười nói. Đặc biệt là vào ban đêm, họ càng nghe rõ ràng về cái không gian xung quanh yên tĩnh hơn, nhưng chỉ nghe tiếng mặt trượt thôi, không nghe tiếng nói chuyện của bất kỳ một người nào. Cảnh sát sau đó tiến hành khám nghiệm các thi thể và xác định được cả 4 người này đã chết khoảng hơn 1 tuần trước, đã mất thiệt mạng trước 4 tuần trước. Tuy nhiên, kết quả pháp y khiến họ vô cùng sửng sốt là trong dạ dày của 4 người có số thức ăn mới được tiêu hóa trong vòng 1 đến 2 ngày qua, gồm thịt bò, gồm bún, thịt lợn. Trong lịch sử pháp y chưa từng xảy ra hiện tượng kỳ quái này. Theo giải phẫu học hiện đại, thức ăn vào cơ thể người chết sẽ không được tiêu hóa, và kỳ lạ hơn nữa là số thức ăn trong 4 cái thi thể người mất này hoàn toàn trùng khớp với đồ ăn được đặt trong những ngày qua tại nhà hàng Triều Dũng Ký. Kết quả giám định những đồng tiền âm phủ vẫn còn gây bất ngờ hơn là khi ngoài cái dấu vân tay của nhân viên giao hàng và ông chủ là lại có những dấu vân tay của 4 cái người mất đó, mà trong khi đó 4 cái người mất đó đã mất hồi cách đây 1 tuần trước. Thì cái điều này nó khiến cho cái giới khoa học không thể nào lý giải được cái vấn đề này nó xảy ra như thế nào. Vụ việc đi vào bế tắc, cảnh sát đã mời một thầy pháp sư để giúp điều tra sự việc. Thì ông thầy pháp này phát hiện ra cái cửa vào của căn hộ này có hướng đông bắc, lấy khí đúng quỷ quan môn, âm khí rất nặng, thời gian chết phạm xung sát. Có thể là lý do khiến những linh hồn ở đây không chịu rời khỏi thân thể. Chỉ tới khi cảnh sát ập vào và phá vỡ cái âm tường khí này, họ mới được giải thoát. Có nghĩa ở đây có nghĩa là theo như cái lời thầy pháp bảo á, là giống như là trong cái quá trình mà cái cửa này nó động tới cái quỷ quan môn, và khi cái người mất này họ mất và họ cũng chưa có xác định được là họ mất, nên họ vẫn hoạt động bình thường cho đến khi là cảnh sát bước vào và phá vỡ đi cái đó thì họ mới nhận ra là họ đã mất, thì họ mới được giải thoát. Còn cái nguyên nhân gây tử vong là được xác định là do ngạt khí carbon monoxide sau khi đốt than và ngủ say. Cái thời tiết ở Tân Giới mùa đông á, đang rất là lạnh, có khi xuống tới 0 độ nên người dân thường đốt than để sưởi ấm. Thì cái câu chuyện kỳ lạ này đã được nhiều tờ báo lớn ở Hồng Kông đăng tải thời điểm đó. Cảnh sát cũng cung cấp những bằng chứng khoa học, nhưng những kết quả giám nghiệm thi thể và nhiều bằng chứng khác về vụ việc. Tuy nhiên mà làm sao cái người mất mà có thể gọi đặt được đồ ăn thì đến nay vẫn là một con số không và chưa có cái lời giải thích được cái hiện tượng tâm linh kỳ bí này. Và chính phủ Hồng Kông đã công nhận sự việc này là thật sự có xảy ra vào năm 1989. Thì cái câu chuyện vừa qua An gửi cho các bạn là An thấy khá là thú vị luôn, và thật sự rất là khó hiểu về cái vấn đề này. Nếu các bạn nào không biết là trong những người đang xem video này có người nào đã biết về cái hiện tượng này chưa, nhưng thực sự khi An đọc và An thấy nó rất là khá là ngộ. Là có nghĩa là 4 cái người này đã mất rồi, nhưng mà họ vẫn điện thoại và họ vẫn đặt hàng, và họ thật sự ra là cảm nhận như là họ vẫn còn sống và họ chưa nhận được là họ mất. Đó, thì cái hiện tượng tâm linh này khá là kỳ bí. Câu chuyện của An chia sẻ với các bạn đến đây là hết rồi. Thì các bạn nào có những câu chuyện nào hay khác có thể gửi về cái địa chỉ email của An để ở dưới để An có thể chia sẻ đến mọi người. Và xin kính chúc quý vị một sức khỏe tràn trề nhất. Và nếu thấy video này hay thì các bạn có thể ấn like và đăng ký kênh miễn phí để ủng hộ cho An, và có thể share cái sự việc này cho
bạn bè mình cùng tham khảo nha. Rồi xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong một video gần nhất. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.